Hello everyone, my name is Nguyễn Thị Phong from Nghĩa Dân High School. Welcome to our lesson today. Xin chào tất cả các em, cô tên là Nguyễn Thị Phong đến từ trường Trung học phổ thông Nghĩa Dân. Chào mừng các em đến với bài học của chúng ta ngày hôm nay. Now, Unit 13, the 22nd SEA Games, Section E, Language Focus. And now, please open the book at page 145. Các em mở sách giáo khoa trang 145 để chúng ta bắt đầu vào bài học. Our lesson today consists of two parts. Bài học của chúng ta gồm hai phần. Part 1, pronunciation, linking. Part 2, grammar. We are going to learn about double comparison. Trong phần ngữ pháp, chúng ta đã tìm hiểu về so sánh kép with two types. The first one, comparative and comparative. The second one, the comparatives. And now, let's move to the first part of the lesson. Và bây giờ, cô cùng các em sẽ đi vào phần học đầu tiên. Part 1, pronunciation. Linking. So, what is linking? Vậy, linking là gì? Chúng ta sẽ quan sát cho cô vào các ví dụ sau đây. Và trong khi quan sát, các em chú ý vào mỗi câu được nói như thế nào. I have 3 pairs of sentences. Cô có 3 cặp câu như các em quan sát ở trên bảng. And now, listen carefully. Bây giờ các em sẽ lắng nghe một cách chú ý. The first one. Have a nice day. Have a nice day. The second one. My car is new. My car is new. The third one. I live in an apartment. I live in an apartment. Như vậy các em chú ý, trên bảng cô có 3 cặp câu. Và ở mỗi cặp câu này thì các em thấy rằng ở câu đầu tiên, mỗi từ đang được phát âm một cách rõ ràng, rời rạc. Ở câu thứ hai thì các em chú ý là người nói đã nối các từ như là have và my car is, hoặc là I live in. Chúng ta nối các từ với nhau. Và với cái khái niệm này chúng ta gọi là linking, nối từ. Vậy nối từ là gì? Ok, linking is not speaking faster. Các em chú ý, nối từ không phải là cách mà chúng ta đọc nhanh trong câu. But linking means combining or connecting. Và nối từ có nghĩa là chúng ta kết hợp các từ trong một câu với nhau để tạo thành một cái thể thống nhất trong câu. Và các em thấy rằng ở câu thứ hai thì người đọc đã nối từ have thành have. Chúng ta không nói là have a nice day, have a nice day. Ok? And now we move to next. And we are going to answer 2 questions. Why do we link and how do we link? Now, for the first question, why do we link? Tại sao chúng ta lại nối từ với nhau? Chúng ta quan sát lại cho cô ví dụ. I live in an apartment. Ok, ở trong ví dụ này, I live in an apartment. Với những người bắt đầu học tiếng Anh thì thường nói là I live in apartment. I live in an apartment. Nhưng với những người đã học tiếng Anh một thời gian thì chúng ta sẽ nói như sau. I live in an apartment. Vì vậy, khi nối từ thì ở trong câu này chúng ta đã thấy 3 benefits of linking. Chúng ta đã thấy rằng chúng ta có 3 cái mặt lợi của cái việc nối từ trong câu với nhau. The first one is that the sentence sounds more natural and fluent. Thứ nhất là trong câu đó thì các âm thanh đã thể hiện một cách trôi chảy và một cách tự nhiên hơn. And when you speak the sentence like that, you look like a native speaker. And the second one is that we have a better word straight. For example, in this sentence, I live in an apartment. So, in this sentence, we put straight on live and apartment. Như vậy, với câu này, khi chúng ta nối từ thì chúng ta đã để ý thấy rằng là trọng âm của từ trong câu đã được nhấn vào từ live và từ apartment.
And the third benefit of linking, và cái lợi ích thứ ba của việc nối từ đó là consonant sounds clearer. Look at the example again. Các em quan sát lại ví dụ. In this sentence, we have the verb live. And verb is consonant. Chúng ta có động từ live và âm cuối là phụ âm verb. Ở đây, phụ âm verb đã được nối với từ in và chúng ta phát âm là I live in. I live in. Như vậy, phụ âm verb đã được phát âm rõ ràng hơn trong từ thứ hai là từ in. Okay, these are three benefits of linking. Và đây là ba cái mặt lợi của cái việc nối từ trong một câu với nhau. And now we move to the second question. How do we link? Chúng ta chuyển sang câu hỏi số 2. Tại sao chúng ta, làm thế nào để chúng ta có thể nối các từ với nhau được? Okay, look at the example again. In this example, we only link live to in, but we can't link an to apartment. Như vậy các em có thể thấy rằng ở trên ví dụ trên thì chúng ta chỉ nối từ live với từ in, mà chúng ta lại không thể nối từ an với từ apartment. Và lý do tại sao ạ? Thì chúng ta chú ý cho cô. When we link words together, we only connect the last consonant to the next vowel. Vậy một quy luật nối từ đó là chúng ta chỉ được nối phụ âm của từ trước, phụ âm cuối của từ trước với nguyên âm của từ tiếp theo. Như vậy, cô và các em vừa tìm hiểu về mặt lợi của việc nối từ và làm thế nào để chúng ta nối từ ở trong một câu được. And now we move to practice. Và bây giờ cô mời các em chuyển sang phần luyện tập. In this practice, we have 5 sentences. Trong phần luyện tập này chúng ta có 5 câu. Now, pay attention to linking. Chúng ta chú ý vào nối từ ở trong câu. For example, number 1. Pay attention to the words took and off. Number 2. Pay attention to quite and oh. Number 3. From and Australia. Number 4. Tom and used. Number 5. Put and on. Như vậy, đây là những từ có thể nối được với nhau ở trong các câu trong phần luyện tập này. Và bây giờ cô sẽ dành cho các em thời gian để các em có thể luyện tập. Okay, now listen again. The plane took off despite the fog. The plane took off despite the fog. And number 2, Miss Brown's quite tall. Miss Brown's quite tall. Number 3, she's from Australia. She's from Australia. Number 4, Tom used to live here. Tom used to live here. And number 5, put on the helmet, please. Put on the helmet, please. So these are linking words in the sentences. Như vậy, vừa rồi chúng ta đã luyện tập nối từ ở trong các câu. Và một lần nữa, các em chú ý lại những từ mà cô có cái dấu nối ở trên bảng. Now listen and repeat. Took off. Quite told. From Australia. Tom used. And put on. Như vậy, vừa rồi cô và các em đã làm 5 câu thực hành về nối từ ở trong các câu này. And now we move to the next part of our lesson. Grammar. Và bây giờ cô mời các em chuyển sang phần thứ 2, phần ngữ pháp. In this part, we are going to learn about double comparison. Trong phần này thì chúng ta sẽ tìm hiểu về so sánh kép. Okay. Now, look at the example. I have the pictures of Jeff and Ben. And from this picture, we can say, Jeff is taller than Ben. Bây giờ các em chú ý cho cô vào cụm từ cô đã in đậm. Jeff is taller than Ben. Và câu này là một câu rất là quen thuộc với các em. Chúng ta so sánh về chiều cao của Jeff và Ben. Chúng ta nói rằng Jeff is taller than Ben.
Jeff thì cao hơn Ben. Và với câu này chúng ta đang sử dụng cách so sánh hơn. Ta gọi là comparative. And now we move to the next example. This is Peter. Đây là bức tranh của Peter. Các em quan sát vào sự thay đổi của Peter. And we can say, chúng ta có thể nói câu như sau. Peter is taller and taller. Một lần nữa các em lại chú ý vào cho cô phần từ cô đã in đậm. Peter is taller and taller. Peter mỗi ngày một cao hơn. And taller we call double comparisons. Với cụm từ taller and taller thì chúng ta gọi là so sánh kép. And now we move to the next example. Chúng ta chuyển sang thêm một ví dụ nữa. This is the chart of price of gold. Đây là biểu đồ về giá vàng. Và các em có thể quan sát giá vàng thay đổi theo từng ngày và theo chiều hướng là đi lên. Chúng ta có thể nói câu như sau. The price of gold is higher and higher. But in another way, we can say Gold is more and more expensive. gold is more and more expensive. Vàng mỗi ngày một đắt hơn. Và đây cũng là một cách mà chúng ta sử dụng so sánh kép more and more expensive. Như vậy vừa rồi cô đã lấy một số ví dụ để minh họa cho các em về cách sử dụng của so sánh kép. And now look at the example again. In the first one, we have Peter is taller and taller. In the second one, we have more and more expensive. Như vậy, ở câu 1 chúng ta có cụm từ taller and taller. Ở câu số 2, chúng ta lại có cụm từ more and more expensive. Vậy tại sao chúng ta lại có hai cái sự khác biệt này? Các em có chú ý không ạ? Vậy như các em để ý thì ở câu số 1, tall is a short adjective. Ở câu ví dụ số 1, tall là một tính từ ngắn. And in the second example, expensive is a long adjective. Ở ví dụ số 2 thì expensive là một tính từ dài. So, this is the formula of this type of double comparisons. Và đây chính là công thức của cấu trúc so sánh kép. We have comparative and comparatives. Vậy thì cấu trúc so sánh kép này dùng để diễn tả điều gì? Các em chú ý vào ví dụ ở phía trên. Peter mỗi ngày một cao hơn hay vàng mỗi ngày một đắt hơn? So, the type of double comparison is used to describe a continuous trend. Ở đây cô in đậm, đó là chữ continuous trend, sự thay đổi liên tục. Chúng ta lưu ý. And now we move to the next example. Now look at the picture. We have the sun here, and we have a smiling face, you know. And with this, okay, we can say, When the sun's bright, I feel happy. khi mặt trời chiếu sáng, tôi cảm thấy vui vẻ. And this, the sun is brighter. And, yeah, a bigger smiling face. So we can say, When the sun's brighter, I feel happier. khi mặt trời chiếu sáng hơn, tôi càng cảm thấy vui hơn. And in another ways, we can say, và chúng ta có thể nói bằng cách tiếp theo như sau. The brighter the sun is, the happier I feel. Chúng ta lại lưu ý cho cô vào các cái từ mà cô đã in đậm. The brighter the sun is, the happier I feel. Mặt trời càng chiếu sáng, tôi càng cảm thấy vui. Như vậy, chú ý cho cô cụm từ the brighter, the happier. Và đây là một cách thứ hai của cấu trúc so sánh kép. Now, look at an example. On Sunday, you can see that on Sunday, the boy is hot and he eats only one ice cream. Các em chú ý vào ngày Chủ nhật thì cậu bé này chưa cảm thấy nóng lắm và cậu bé đã ăn một que kem. On Monday, the boy feels a bit hot and he eats 2 ice cream. And on Tuesday, he eats even 4 ice cream. So from this picture, we can say, The hotter it is, the more ice creams he eats. Và các em chú ý cho cô vào cụm từ
the hotter it is, the more ice cream he eats. Trời càng nóng, cậu bé càng ăn nhiều kem hơn. And now we look at the two examples again. Now, the brighter the sun is, the happier I feel. The hotter it is, the more ice cream he eats. Đây là hai ví dụ mà chúng ta vừa mới phân tích và cũng là một cách sử dụng khác của so sánh kép. So, we have the formula here. Chúng ta có công thức của so sánh kép tiếp theo. The plus comparative form. We have a subject and verb. And we have a comma. The comparative form, subject and verb, and we have a full stop. Như vậy, đây là công thức của so sánh kép. Và với những câu như thế này thì chúng ta diễn tả điều gì? So, the type of double comparison is used to describe cause and effect. Cách sử dụng thứ hai của so sánh kép này dùng để miêu tả về nguyên nhân và kết quả. Okay, look back the example. Chúng ta quay trở lại với ví dụ. In example 1, the brighter the sun is a cause. Như vậy ở ví dụ số 1, cái mệnh đề the brighter the sun is là nguyên nhân. And the happier I feel is an effect. Và mệnh đề the happier I feel là một kết quả. And with this double comparison, we have some note. The first one, chúng ta có thể chú ý vào cái ví dụ đầu tiên. Ở đây cô đã đóng mở ngoặc động từ is. Is là một hình thức chia động từ to be ở hiện tại. Và đối với câu so sánh kép thì đối với động từ to be chia hiện tại, các em có thể lược bỏ đi được. It can be omitted. Tuy nhiên, các em chú ý vào câu thứ hai. Ta cũng có động từ is, nhưng chúng ta lại không thể bỏ đi được. Vậy các em có điều gì nhận xét không? Vậy ở đây các em chú ý. In the first one, the sun is a noun. Ở câu số 1 thì the sun là một danh từ riêng. And in the second one, it is a pronoun. Ở câu thứ hai, it lại là một đại từ nên chúng ta sẽ không bỏ đi. And the second note. Yes, in spoken English, double comparative are often shortened. Có nghĩa là trong văn nói thì chúng ta có thể được nói ngắn gọn đối với các cái câu so sánh kép. Especially when the subject is clear to both speaker and listener. Đặc biệt khi chủ ngữ đã quá rõ ràng đối với cả người nghe và người nói thì chúng ta có thể lược bỏ. Và các em có thể nhìn vào câu ví dụ ở trên bảng. Ở đây cô đã đóng mở ngoặc chủ ngữ và động từ. Có nghĩa là trong câu chúng ta có thể lược bỏ với trường hợp là chủ ngữ đó đã quá rõ ràng với người nghe và người nói. Now look at the example. The more the merrier. Chúng ta vẫn hay thường nói với nhau càng đông càng vui. Yes. So these are the example and what we learned about double comparison. Như vậy đây là những cái điều ví dụ và những cái nội dung liên quan tới câu so sánh kép. Và bây giờ để củng cố cho phần này, cô mời các em cùng cô sẽ đi đến các phần luyện tập. Okay, now please do exercise 1, matching. In this exercise, we have 7 halves of the sentence in A and 7 halves of the sentence in B, which are used in comparative. Như vậy, trong bài này chúng ta có 7 nửa câu ở cột A và 7 nửa câu ở cột B có sử dụng so sánh kép. Nhiệm vụ các em, chúng ta sẽ nối nửa câu ở cột A với các nửa câu ở cột B để trở thành một câu có nghĩa, ta gọi là meaningful sentence. For example, now look and listen. Finding a job is becoming more and more difficult. So from the example, we can see that number 1, we met with C. Finding a job is becoming more and more difficult. Tìm một công việc càng ngày càng trở nên khó khăn. And now's the time for you to do the same from number 2 to number 7. Và bây giờ là thời gian để các em làm tiếp cho cô từ câu 2 đến câu 7. And now let's check your answers. And number 2, now listen.
Traveling is becoming more and more expensive. So number 2, we met with E. Du lịch càng ngày càng trở nên đắt đỏ. Number 3, As I waited for my interview, I became more and more nervous. 3, we met with A. Tôi càng đợi đến lượt phỏng vấn, tôi càng trở nên lo lắng, hồi hộp. And number 4, That hole in your pullover is getting bigger and bigger. number 4, we met with B. Và cái chỗ thủng trên áo len của bạn mỗi ngày một rộng hơn. And number 5, As the conversation went on, he became more and more talkative. and number 5, we met with D. Cuộc nói chuyện càng tiếp tục thì anh ta càng trở nên nói nhiều hơn. We have a talkative. And number 6, The suitcase seemed to get heavier and heavier as I carried it upstairs. and number 6, we met with G. Cái vali có vẻ càng ngày càng nặng hơn khi tôi mang lên cầu thang. And the last one, Her English is improving, it's getting better and better. vâng, the last one, number 7, we met with F. Tiếng Anh của cô bé đang tiến bộ càng ngày càng tốt hơn. Như vậy, cô và các em vừa hoàn thành xong bài tập đầu tiên với phần nối các nửa câu để trở thành các câu có nghĩa. And now we move to the next exercise. Exercise 2. Complete the sentences using the structure comparatives and comparative with the words in brackets. Các em hoàn thành những câu sử dụng cấu trúc so sánh comparative and comparative với những từ ở trong ngoặc. And we have 8 sentences in this exercise. Trong bài này chúng ta có 8 câu. In order to do this exercise, now please pay attention to the adjective in bracket. And you have to identify which belong to short adjective and which belong to long adjective. Như vậy, để làm được bài này thì các em chú ý phân biệt cho cô đâu là tính từ ngắn và đâu là tính từ dài. Với lý thuyết các em đã được học rồi. Now, look at number 1. His visit to New York seemed to get short because he was very busy at work. In number 1, we have the adjective short. It is one short adjective. So we can say shorter and shorter. And now the time for you to do from number 2 to number 8. Okay, now let's check together. Number 2. Expensive is a long adjective. Trong câu số 2 thì expensive là một tính từ dài. And the answers must be more and more expensive. Number 3. Okay. Bad is an irregular adjective. Ở đây chúng ta chú ý từ bad là một tính từ bất quy tắc. So the correct answer must be was and was. Chúng ta lưu ý từ này nó không giống như quy tắc của hai cái từ chúng ta vừa làm ở phía trên. Number 4. Complicated is a long adjective. Complicated là một tính từ dài. Do đó, đáp án của chúng ta sẽ là more and more complicated. And number 5. Good is an irregular adjective too. Trong câu số 5 thì good cũng là một tính từ bất quy tắc. And the answers must be, và câu trả lời chắc chắn phải là better and better. In number 6, active is a long adjective. So we have more and more active. And number 7, difficult is a long adjective too. Trong câu số 7 thì difficult cũng là một tính từ dài. So the answer must be more and more difficult. Now we move to last one. Close is a short adjective. Nó là một tính từ ngắn. So the answer must be
closer and closer. So now have a look at the sentence again. Chúng ta hãy quan sát lại những câu mà chúng ta vừa làm. Một lần nữa cô nhắc lại, chúng ta chú ý cho cô phân biệt tính từ ngắn short, close. Chúng ta phân biệt các tính từ dài, ví dụ như là expensive, complicated, or difficult, or active. Và chúng ta cũng có hai tính từ bất quy tắc, bad and good. Như vậy, cô và các em vừa mới hoàn thành xong bài tập số 2 cho dạng đúng của phần so sánh kép đối với các tính từ ở trong ngoặc. Và vừa rồi thì cô và các em đã đi tìm hiểu bài. Sau đây cô tổng hợp lại bài như sau. Now, in our lesson, we have just learned about pronunciation of linking. Như vậy, trong bài vừa rồi, chúng ta đã tìm hiểu về nối từ và trả lời cho hai câu hỏi. Why do we link? Tại sao chúng ta phải nối từ? And how do we link? Và chúng ta nối từ bằng cách nào? And number 2, we have just learned grammar about double comparison. Chúng ta cũng đã học về phần ngữ pháp đối với câu so sánh kép. Và có hai loại. The first one, comparative and comparative to indicate continuous changes. Như vậy, cách so sánh kép đầu tiên dùng để miêu tả về sự thay đổi liên tục. Và với ví dụ rất là rõ ràng. He is taller and taller. And the second one, the comparative to indicate cause and effect. Cách thứ hai để diễn tả nguyên nhân và kết quả. Và chúng ta có ví dụ tổng kết lại. The more you practice, the better you speak English. Bạn càng luyện tập nhiều thì bạn càng nói tiếng Anh tốt hơn. Như vậy, cô và các em vừa tìm hiểu xong bài học. And after the lesson, I want you to do the practice. Complete the sentences using the structure of double comparison. Trong bài tập này, cô có 10 câu tương tự như bài tập chúng ta đã luyện tập. Và về nhà thì các em sẽ hoàn thành nốt cho cô những bài tập này. Now, our lesson is over. And goodbye and see you next week. Bài học của chúng ta hôm nay đã kết thúc rồi. Và xin chào các em. Hẹn gặp lại các em trong bài học lần sau.